but they are all linked together by science and technology. They were inspired by you, so the ABO, and the consumers. Và tất cả sản phẩm là Steam Remixer này và chiếc máy Hot and Cool này thì đều có sự liên quan về mặt công nghệ với nhau, và chúng tôi đều lấy nguồn cảm hứng từ chính các anh chị, các nhà phân phối để làm ra những sản phẩm như thế này. Next, please. As you're walking into the first topic, which is cosmetics, I actually see a lot of men here, and I wonder why. Và chúng ta sẽ kết thúc vào chủ đề đầu tiên ngày hôm nay là chúng ta sẽ nói về sản phẩm mỹ phẩm. Nhưng mà tôi rất là ngạc nhiên là tại sao mà nói về mỹ phẩm lại có quá nhiều nam giới ngồi trong căn phòng như vậy ạ? Không biết lý do tại sao ạ? Tại vì người nói mỹ phẩm là nam giới. Perhaps you're here for your wife. Có phải các anh ở đây để tìm cách làm đẹp cho vợ mình không ạ? Thì ta xử lý. Maybe, right? But you know what? Men also has a scientific skin too. Nhưng mà các bạn có biết không ạ, là chính nam giới cũng có cái mặt khoa thì vẫn có làn da như bình thường ạ. And we are getting old too. Và chúng ta cũng sẽ phải lão hóa và cũng phải già đi thôi ạ. So that's probably right point that we find the solution, find the consensus in between man and woman. Và đó là điểm chung mà chúng ta có thể tìm thấy được giữa nam giới và nữ giới, chúng ta đều có nhu cầu muốn được làm đẹp. Both of us have a skin, and also we are getting old. Sorry to say that, but we are getting old. Cả nam giới và nữ giới thì đều có da, và một cái sự thật nó hơi phũ phàng một chút nhưng ta buộc phải chấp nhận, đó là chúng ta cũng sẽ phải lão hóa, cũng sẽ phải già đi thôi ạ. And most of people, most of consumers are striving for younger and natural looking skin. Và hầu hết chúng ta đều cố gắng phấn đấu làm sao để mình có một làn da ngày càng trẻ hơn, đẹp hơn và nhìn tự nhiên hơn, có đúng không ạ? Yeah. Yeah, so today, in this presentation, throughout the presentation, we will talk about the aging, skin aging, as well as how science can help. Bởi vậy mà trong toàn thể chủ đề ngày hôm nay chúng tôi sẽ nói phần đầu tiên là nói về vấn đề lão hóa da, và chúng ta sẽ cùng xem là vậy thì khoa học có sự hỗ trợ thế nào cho những giải pháp để chống lại lão hóa da hay không. Our new product development, or even existing product development, it always begins and ends with consumers. Và các anh chị biết một điều rằng là chính những khách hàng thì luôn là nguồn cảm hứng để chúng tôi bắt đầu nghiên cứu và tập trung và hướng tới khi mà làm ra những sản phẩm về Artistry. And ABO is always considered to be a great asset for the research. Và các anh chị nhà phân phối của Amway thì luôn luôn là những khách hàng, những tài sản quý giá nhất của chúng tôi khi mà chúng tôi làm ra những sản phẩm này. So, taking this chance, I'd like to listen to you by having one quick question. Và nhân đây tôi có một câu hỏi muốn dành cho toàn thể các anh chị có mặt trong buổi sáng ngày hôm nay. My question is, as you get old, as you get aged, what is your primary skin concern? Câu hỏi của tôi là khi mà các anh chị lớn tuổi càng ngày càng lão hóa đi thì những vấn đề, những cái điều nào các anh chị cảm thấy lo lắng và quan ngại về làn da của mình ạ? Yeah, that's good. Yeah. Anh chị nào muốn trả lời thì giơ tay ạ. Ok. Xin mời câu của chị. Càng hỏi như đối với Huy thì càng ngày mình càng lớn tuổi thì cái lo sợ nhất của mình là về làn da. Thứ nhất là bị nhăn, thứ hai là mình có những cái vết nám và đổ thành nhang, và đặc biệt những vết chân chim ở đuôi mắt, và mình rất là lo lắng về điều đó. Wrinkle, fine line, hyperpigmentation. Yeah. Wow, that's a difficult word. Okay. Yeah. What else? Còn anh chị nào có câu trả lời nào khác không ạ? Ok, we have another one here. Đã có thể là to được không ạ? Oily,
enlarge the pore and the skin structure is not so firm. That's right. Yeah, exactly. Là chính xác ạ. Yeah, wrinkles and hyperpigmentation and pore, they are all kind of unmet needs. Consumer have a issue with that type of things. Dầu nhiều rồi sạm nám rồi lỗ chân lông to đều là những vấn đề mà những người tiêu dùng thực sự rất là quan ngại khi mà nghĩ về làn da bị lão hóa. But before we move on to the next, thanks for those who give us the feedback. So our RMA employee will find you for a small gift. Dạ. Và trước đây hãy dành tặng 2 tràng pháo tay thật lớn cho hai chị trả lời câu hỏi và bên phía Amway sẽ có một phần quà dành tặng cho hai chị ạ. Moving on to this slide, enlarged pore, is it enlarged pore, right? Yes. Yeah. Enlarged pore ranked as top unmet needs. Và anh chị thể quan sát là trong những vấn đề mà chúng ta lo lắng về da thì lỗ chân lông to là một trong những vấn đề đáng quan ngại nhất khi mà chúng ta bị lão hóa da. And among 20 and 60-year-old women, oiliness and unevenness texture were also identified to be significant importance. Và với người phụ nữ trong độ tuổi từ 20 tới 60 tuổi thì vấn đề là tiết dầu nhiều quá cũng như là cấu trúc da không đồng đều, da thô ráp dần sùi cũng là những vấn đề mà đáng quan tâm hàng đầu của mỗi người chúng ta. Can I leave this? And we also had a in-depth surveillance of scientific literature. Và chúng tôi cũng có những nghiên cứu rất là lớn về những vấn đề của làn da. And throughout this intensive research, what we learned is the pore size increases by a couple of factors, such as aging and also sebum output, as well as the imbalance of cell growth. Và những cái nghiên cứu này chỉ ra một điều rằng là những yếu tố ví dụ như là lượng dầu tiết ra nhiều quá hay là sự phát triển thiếu cân bằng của tế bào da thì cũng gây ra hiện tượng hoặc là lão hóa da cũng đều gây ra hiện tượng là lỗ chân lông của chúng ta ngày một giãn nở to hơn. As we go through this presentation, we will talk more about it. Và trong slide kế tiếp chúng tôi sẽ cùng bàn kỹ hơn về chủ đề này. Before we deep dive into the science or the technology, let's take a few minutes to see what the skin looks like. Trước khi chúng ta cùng bàn kỹ hơn câu chuyện về khoa học và công nghệ thì chúng ta hãy cùng nhìn lại một chút để xem làn da của chúng ta thì cấu trúc sẽ như thế nào ạ? So, starting from what you can see, pore. Pore extends through multiple layers of the skin structure. Và có thể là chúng ta khi mà quan sát một làn da thì thấy đầu tiên phải là lỗ chân lông đúng không ạ? Thì lỗ chân lông sẽ là cái phần mà xuyên suốt giữa hai cái lớp đầu tiên của da chúng ta là lớp biểu bì và lớp trung bì. So, like epidermis and dermis. Đó chính là lớp biểu bì và lớp trung bì ạ. They are all important because as they are providing different benefits like firmness, skin firmness, and protect. Và hai lớp này có vai trò rất là quan trọng trong chuyện là thứ nhất là bảo vệ làn da và thứ hai là tạo ra sự săn sắc và đàn hồi cho làn da của chúng ta. And the sebaceous gland here, simply saying, it's the thing that makes the oil. Và chúng ta còn có đây là tuyến bã nhờn và hiểu điều đơn giản thôi là thì tuyến bã nhờn chính là cái chỗ mà tiết ra các chất dầu nhờn. Aging is a primary contributor that increases the pore sizes and changes the overall shape of overall skin appearance. Và các anh chị có biết không là chính lão hóa da cũng là một tác nhân cực kỳ quan trọng khiến cho lỗ chân lông bị nở to hơn và làm thay đổi diện mạo làn da của chúng ta. So as you get old, what happens to your skin is like this, from here to here. Và khi mà chúng ta bị lão hóa da thì trong lỗ chân lông và làn da quan sát sẽ giống thế nào? Các anh chị quan sát là sẽ giống từ hình 1 và chuyển qua hình số 2, từ hình trẻ chuyển qua hình già đấy. As a part of aging process,
the visual pore have a tendency. Visual pore has a tendency to stretch and elongate. Và khi bị lão hóa ra thì lỗ chân lông của chúng ta sẽ ngày càng có xu hướng là bị giãn nở to hơn. And we call that slackening effect. Và chúng tôi gọi đó là hiện tượng bị chảy xệ. And slackening effect is due to the weakening of surrounding tissue in dummies. Và hiện tượng chảy xệ được gây ra bởi hiện tượng là toàn bộ các cái mô ở lớp trung bì da chúng ta bị suy yếu đi. And a shift at a pore parameter is observed from cylindrical to electrical. Và chính vì hiện tượng chảy xệ và các mô suy yếu như vậy thì sẽ khiến cho cấu trúc lỗ chân lông da của chúng ta biến từ dạng hình trụ săn chắc như vậy thì sang hình kế tiếp là biến thành dạng là hình elip. Pore will begin to collapse over the time. Và khi đó thì toàn bộ các cái thành tế bào da của chúng ta, cái thành của lỗ chân lông sẽ bị thu hẹp và bị kéo xệ xuống. And in addition, like environmental factors such as accumulation of sun exposure may contribute to degradation of inner layers of skin. Và một yếu tố nữa là chính những tác nhân từ môi trường, ví dụ như là sự phá hủy từ ánh nắng mặt trời chẳng hạn, thì cũng sẽ có vai trò là làm suy yếu và suy giảm các cái lớp da của chúng ta. I think we talk about too much about science, right? So how about, I think it's time to have an exercise for. Và có lẽ chúng ta đã bàn tương đối sâu về mặt khoa học rồi, có lẽ chúng ta cần phải hoạt động một chút được không ạ? Okay. All I wanted to do is, I think it's bright enough, so look at your neighbor. Và điều tôi muốn chị làm bây giờ chúng ta hãy vui lòng là quay sang và quan sát gương mặt hàng xóm của mình. Ánh sáng này đủ sáng rồi. Quay sang nhìn gương mặt hàng xóm của mình. And I want you to see whether you can identify the pore of your neighbor. Và câu hỏi tôi là các anh chị có nhìn thấy lỗ chân lông trên gương mặt của người ngồi cạnh mình không ạ? Yes. Chắc chắn. Nhìn thấy rõ ràng không ạ? You can see that? Everyone can see that? Tất cả các chị đều nhìn thấy đúng không ạ? Actually, with this exercise, all I wanted to say was pore is visible, and as you get old, pore will be lost, and it will be even worse if there is lack of moisturization. Và cái bài tập tôi muốn các chị nhận ra một điều rằng là gì? Thứ nhất là lỗ chân lông có thể nhìn thấy được, và khi mà chúng ta càng ngày càng lão hóa ra thì lỗ chân lông lại càng có xu hướng là nở to ra hơn nữa. So again, this is what we're gonna address here. Và đấy là chính là điều mà chúng tôi đã tập trung vào chúng ta bàn trong ngày hôm nay. Và một ý nữa mà ông Wilson có vừa nói tới trong ý trước, đó là chúng ta rất quan trọng về chuyện là gia tăng cái tăng cường dưỡng ẩm cho làn da của chúng ta nữa. This knowledge has been combined with the guidance of the 6 dermatologists. Và toàn bộ những thành phần về khoa học và công nghệ, những kiến thức này là đến từ sự tư vấn của 6 chuyên gia hàng đầu về da liễu. That led to the creation of the technology platform. Những công nghệ sẽ có ở trong phần là chúng ta có giải pháp để làm thu nhỏ và sẽ kích bớt lỗ chân lông hơn. With the 5 distinct area of improvement. So from the surface all the way down to the core of the form. Và những yếu tố công nghệ này sẽ can thiệp vào 5 yếu tố cấu thành lỗ chân lông của da chúng ta, từ trên bề mặt lỗ chân lông cho tới tận trọng tâm, tức là phần đáy của lỗ chân lông. We featured this refinishing complex, exclusive and concentrated blend of optical diffusers and natural yet highly effective. Và chúng tôi dùng một phức hợp gọi là phức hợp reflishing. Thì phức hợp này là những cái thành phần có vai trò là độc quyền, có công nghệ khuếch tán ánh sáng, có tính tự nhiên và mang lại hiệu quả rất là cao. They're synergistically addressing a causative factor that evolved with pore enlargement and skin smoothing. Và chính sự kết hợp và phối trộn các thành phần này sẽ có vai trò là khiến cho làn da chúng ta mềm mại hơn và lỗ chân lông thì ngày càng được thu nhỏ hơn. Actually, the reason I'm holding this is all the Vietnamese, so maybe the English. Tại cái lý do mà tôi phải cầm điện thoại bởi vì là toàn bộ thông tin slide các chị đọc toàn là tiếng Việt hết mà tôi thì không hiểu tiếng Việt cho nên tôi phải nhìn cái điện thoại của tôi. So for this slide, let me refer to the English slide.
So we just saw where the target is. From the last slide, we saw what's the target. And in this slide, we will talk about how to treat with what ingredient. Ở trong slide trước chúng ta đề cập đến các yếu tố cấu thành lỗ chân lông của chúng ta, và ở trong slide chúng ta đề cập chuyện là chúng ta sẽ mang lại giải pháp để cải thiện từng yếu tố cấu thành đó như thế nào trong việc làm thu nhỏ bớt lỗ chân lông của chúng ta hơn nữa. So on the surface, we included optical diffusers into the formula, which instantly verify and soften the imperfection. Và ở trên bề mặt làn da của chúng ta thì chúng ta có dùng công nghệ là công nghệ khuếch đại ánh sáng, và bởi công nghệ những cái hạt khuếch đại ánh sáng này sẽ có vai trò là che bờ những khuyết điểm của làn da chúng ta. And within surface, we feature oat extract, which exfoliate and thaw the dead skin cells to soften the roughness. Và ở trên bề mặt lỗ chân lông xong hướng kế tiếp là ở phần gọi là bên trong lỗ chân lông thì chúng ta sẽ dùng chiết xuất từ yến mạch với một cái vai trò là loại bỏng lượng dịu nhẹ tế bào chiết, bởi vậy mà làm cho lỗ chân lông chúng ta là mềm mịn hơn và nó dễ dàng nó thu hẹp lại, đóng lại hơn. With the line, we did the lining, so the wall of the pore. We used the lentil seed extract, which clinically reduced the pore hollowing effect by 62% in 4 weeks. Và ở bên trong thành lỗ chân lông chúng ta đều biết là có sự phát triển khi mà chúng ta bị lão hóa da sẽ có sự phát triển không đồng đều từ tế bào tại thành lỗ chân lông và tế bào xung quanh thành lỗ chân lông. Cụ thể là tế bào tại khu vực thành lỗ chân lông phát triển chậm hơn, và bởi vậy sẽ làm cái vùng thành lỗ chân lông sẽ bị chảy xệ xuống, chúng ta gọi là hiệu ứng lõm sâu thành bề mặt. Thì chính tinh chất từ hạt đậu lan sẽ có vai trò là chống lại hiệu ứng này và cân bằng lại sự phát triển của tế bào tại thành bề mặt. Và những nghiên cứu chỉ ra rằng một điều là gì ạ? Là kích thước có thể nhìn thấy được trong chuyện là làm thu nhỏ lỗ chân lông trong vòng 4 tuần đến cái thành phần này là 62% ạ. And here I want to have one quick case with regard to number 4, the core of the pore, which we may call sebaceous gland. Và đến cái phần tiếp theo là phần ở dưới cùng là trọng tâm của lỗ chân lông, thì chính là cái nơi mà tuyến bã nhờn sản sinh ra. Thì tôi muốn có một câu hỏi dành cho các anh chị. So my question is, what does sebaceous gland produce? Câu hỏi của tôi là tuyến bã nhờn này thì sinh ra yếu tố nào? Các anh chị nào biết có thể giơ tay trả lời ạ. Và sẽ có một phần quà gửi tặng các anh chị nếu anh chị trả lời đúng ạ. Xin mời câu trả lời của chị ạ. Theo chị thì tuyến bã nhờn ở dưới trọng tâm lỗ chân lông thì sẽ sinh ra cái gì ạ? Sinh ra mụn. Acne. Yeah. Cảm ơn câu trả lời của chị. Tôi có thể có được một câu trả lời khác không ạ? Anh chị nào biết có thể giơ tay được không ạ? Dạ, ok. Xin mời câu trả lời của chị ạ. Bã nhờn sinh ra dầu. Oily. Dầu đi nha mà. Oil, yeah. Actually oil. Là chính xác, cảm ơn chị. Cho chị một tràng vào tay các anh chị. Và tôi sẽ có 2 phần quà dành tặng cho hai chị vừa trả lời câu hỏi vừa sau ạ. Rồi đúng cho sai vẫn được quà được không ạ? Thì các chị chỉ có giơ tay trả lời nhiều hơn ở những câu sau. Okay. Can we go back to the slide number 3? I think you say oil, right? There, yeah. Tối nay về So, ý cái mặt mà sớm pore đi làm cho mấy size bà increases as oil output increases and pore size is increases. Và chính trong nghiên cứu này chúng ta thấy một điều rõ ràng là mối quan hệ giữa kích thước lỗ chân lông và lượng dầu sinh ra. Cụ thể là gì? Là lượng dầu sinh ra càng nhiều thì kích thước lỗ chân lông càng giãn nở to hơn. So, this is really we want to address with our product. Và đấy là điều mà chúng tôi đang thực sự rất là tập trung vào ở trong cái phần mà trao đổi ngày hôm nay. Previous slide. So at
the core of the core, we have a Java tea extract to suppress the enzyme that evolves to produce oil product. Và các anh chị biết ở trong phần trọng tâm của Chăm ta sẽ dùng một thành phần là chiết xuất từ trà xanh Rava. Thì trà xanh Rava này sẽ có vai trò là ức chế sự hoạt động của những enzyme mà sản xuất ra nhiều dầu. And lastly, we reinforce the outside tissue with the 3 different ingredients. So, Và cuối cùng là chúng tôi sẽ dùng những cái thành phần để có vai trò là gia tăng củng cố cái cấu trúc bên ngoài lỗ chân lông. so star fruits, Java tea, and lentil works together to build a collagen. Và 3 thành phần rất quan trọng đó chính là trái khế, trà xanh Java và hạt đậu lăng thì sẽ cùng nhau tác động để có vai trò là làm săn chắc hơn cấu trúc collagen ở bên ngoài lỗ chân lông And provide the anti-selecting effect. và cho chúng ta một cái hiệu quả rất tuyệt vời trong việc là chống lão hóa và làm thu nhỏ lỗ chân lông hơn. But however, it's always important for us to make sure that the product that we develop is safe and effective to you, a person like us. Và các anh chị có biết không là khi đối với chúng tôi những người mà làm ra sản phẩm thì mục tiêu hàng đầu chúng tôi luôn tập trung tới là gì? Là phải làm sao để sản phẩm làm ra thực sự rất là an toàn và có sự hiệu quả và cải thiện rõ rệt đối với người tiêu dùng. So we clinically tested, and here I'm sharing before and after shot. Và chúng tôi đã tiến hành rất nhiều những kiểm nghiệm lâm sàng khác nhau và đây chính là hình ảnh của một người phụ nữ đã được kiểm nghiệm trước và sau khi có dùng cái sản phẩm này. And the light diffusing particles and elastomers flexibly peels into the pores and provide the sustained absorption of excessive oil. Sức quan. Và các chị có thể quan sát thấy là những hạt khuất tài ánh sáng sẽ có vai trò là len lỏi vào các cái lỗ chân lông và có vai trò là kiểm soát bớt lượng dầu thừa trên làn da của chúng ta. Initially upon application, the particle delivers a visible and tactile improvement instantly. Và đó là nguyên nhân vì sao mà đó là lý do vì sao mà nếu các anh chị có dùng sản phẩm này, sản phẩm Skin Refinisher thì chỉ cần sau một lần xài thôi thì ngay tức thời chúng ta cảm nhận rằng là lỗ chân lông mình sẽ thu nhỏ hơn và cấu trúc làn da được cải thiện rõ rệt ngay sau một lần dùng. And next slide, please. Dạ, nếu các chị thấy khác biệt rõ rệt thì một tràng vỗ tay được không ạ? Vỗ tay hào hứng các anh chị. Rồi, các anh chị. Utilizing our award-winning digital imaging technologies, we see noticeably reduce the shine and pores. Và các anh chị biết không là đây là những cái hiệu quả tức thì có thể cho thấy ngay được, đó là lập tức chúng ta cảm thấy là hiện tượng là lỗ chân lông được thu nhỏ đáng kể. And during the clinical test, 85% women showed substantial improvement in skin textures. Và trong những kiểm nghiệm lâm sàng thì những người phụ nữ dùng cảm nhận rằng là sự thay đổi về mặt cấu trúc làn da cũng như hiệu quả thu nhỏ lỗ chân lông là ngay tức thì các anh chị là 85% số người sử dụng đều cho rằng như vậy ạ. And moving on to the next slide. As you just see, there are a lot of improvement, and you might be tell what happens to him. Và các anh chị thấy là ở trong bức hình này thì sau 2 tuần sử dụng thôi thì gương mặt này có rất nhiều thay đổi và tôi muốn hỏi các anh chị là các anh chị quan sát là với bức hình trước và sau khi sử dụng thì thay đổi như thế nào ạ? Các anh chị thấy những thay đổi gì ạ? Chưa kết nối kết nối. The pore is smaller. And twilight wrinkles also are not so Còn mát many. lên đầu. I think you are already expert now. Tôi thấy các anh chị là chuyên gia hết rồi ạ. Actually, in addition to your comment feedback, we also see the redness reduction. Bên cạnh những cái điều anh chị thấy rất là đúng vừa rồi ra thì chúng tôi còn phát hiện ra một điều là với cái gương mặt này thì cái hiện tượng là gương mặt bị ửng đỏ và kích ứng cũng giảm bớt đi. Moving on to next. Seeing is believing represent before and 6-week usage of product. Và với sản phẩm này có lẽ chúng ta không cần phải nói quá nhiều nữa bởi vì là nhìn thấy là tin rồi các anh chị. Trên hình ảnh của chúng ta là một gương mặt sau 6 tuần sử dụng sản phẩm này, cái sự khác biệt rõ rệt không ạ? Dạ. Right? Dạ, nếu khác biệt rõ rệt một tràng tay nữa được không các anh chị? Một tay lớn ạ. Rồi, cảm ơn các anh chị. Now, as an R&D employee
MOLD, we always concern and we know that you're always looking for the indisputable freedom. Và các anh chị biết không là khi mà làm việc ở trong bộ phận nghiên cứu và phát triển của sản phẩm của Amway thì chúng tôi luôn hiểu một điều rằng các anh chị nhà phân phối luôn muốn tìm những sản phẩm mà có hiệu quả cải thiện một cách rõ ràng và rõ rệt để có thể là tư vấn tốt hơn, có đúng không ạ? Yeah. As you just figured with the previous image, I think this image already tells you a lot. Và chính bức hình này đã nói rất nhiều về cái điều chúng tôi vừa muốn tập trung vào các anh chị là sự cải thiện rõ rệt khi mà dùng sản phẩm. So I just want to highlight one thing. Và tôi muốn nhấn mạnh các anh chị một điều ạ. With the closer view, pore size appears 62% smaller. Và có một con số rất là quan trọng anh chị cần phải nhớ, đó là khi ta dùng sản phẩm là Skin Refinisher này thì sau một thời gian sử dụng thì hiện tượng là lỗ chân lông sẽ thu nhỏ là bao nhiêu phần trăm các anh chị? 62% ạ. So here I'd like to introduce, is it total solution, right? Okay. Here I'd like to introduce the total solution. Và đây chính là giải pháp tối ưu cho làn da lão hóa các anh chị. But for the cleansing, I want to share two stories. One is from Korea, one is from Vietnam. Và cái phần đầu tiên trong giải pháp này là chúng ta nói về làm sạch làn da, thì trong phần làm sạch này thì tôi sẽ chia sẻ với anh chị hai câu chuyện, một câu chuyện đến từ Hàn Quốc và một câu chuyện thì tới từ Việt Nam. Korean one is quite short, and what we believe nowadays is cleansing is as important as applying the product. Và các chị có biết không là những người Hàn Quốc hiện nay có một quan điểm trong việc chăm sóc da là gì? Là đối với họ thì việc chăm sóc da thì cái chuyện làm sạch da có phần quan trọng không kém việc dùng những sản phẩm dưỡng chất để cải thiện làn da. Yeah. And I think that's the same in Vietnam. Và tôi nghĩ rằng rất là nhiều anh chị ở Việt Nam cũng quan điểm như vậy, có đúng không ạ? No? Yes. Because let me share one story that I observed when I got Ho Chi Minh. Vì sao tôi nói điều này các anh chị? Tại vì tôi muốn chia sẻ với anh chị một câu chuyện khi mà tôi sang Hồ Chí Minh và tôi có quan sát được. Actually, this is first time being in Ho Chi Minh. Và đây là lần đầu tiên mà tôi tới Hồ Chí Minh cũng như là tới Việt Nam. And when I got here, I was really surprised by a lot of people riding a motorcycle. Và khi mà tới Việt Nam thì tôi rất là ngạc nhiên tại vì không hiểu vì sao lại có nhiều người đi xe máy đến như vậy ạ, nhiều người đi xe Honda đến vậy ạ. And more interestingly, there are very few people that didn't wear a helmet. Và điều làm tôi ngạc nhiên hơn nữa là gì? Là có một số ít người ra đường lại không đội nón bảo hiểm ạ. But they wear mask, and even they cover all the faces with the mask. Nhưng mà cao trào là gì ạ? Cao trào là không đội nón bảo hiểm nhưng mà không thể bỏ được khẩu trang, thậm chí là còn che khẩu trang, che kín toàn bộ gương mặt của mình ạ. So I assume they are concerned a lot about their skin, rather than more than the fine that they may got by a policeman. Và tôi mới hiểu một điều rằng hóa ra những người này họ còn thậm chí là quan tâm về làn da của họ còn hơn gấp rất nhiều lần so với số tiền phạt phải bỏ ra để trả cho cảnh sát nếu như bị tóm được nếu mà không được nón bảo hiểm ạ. So my guess, it was my guess, there is a still need that you don't want to put your skin on a bad environment. Và tôi mới dự đoán rằng là có thể là khi mà đeo khẩu trang như vậy thì bởi vì chúng ta không muốn bị những yếu tố tác nhân từ môi trường tác động vào làn da của chúng ta. The reason why I believe so is, và cái lý do vì sao tôi lại tin tưởng như vậy là bởi vì có một cái nguyên cớ thế này. With the mask, what we can expect was you can prevent the accumulation of sun exposure as well as the air pollution. Bởi vì là khi mà các anh chị đeo khẩu trang vào, các anh chị luôn tin tưởng một điều rằng là gì? Là khẩu trang này sẽ giúp mình bảo vệ được da mình khỏi tia UV dưới nắng mặt trời, cũng như là những yếu tố gây hại của môi trường tác động vào làn da của chúng ta. So that means they try to protect their skin. So there is a need. Và bởi vậy mà đấy là lý do vì sao mà những người Việt Nam kể cả không đội nón bảo hiểm nhưng vẫn phải luôn cố gắng đến cùng để bảo vệ làn da của chúng ta.
So combining these two stories, one from Korea and one from Vietnam, that I observed a couple of days ago. Và nếu mà chúng ta so sánh câu chuyện của người Hàn Quốc và người Việt Nam mà chúng tôi quan sát được một vài ngày trước đây ạ, I want to emphasize that the cleansing is as important as applying the product. thì tôi muốn nhấn mạnh các anh chị một điều trong quá trình chăm sóc da là chuyện chúng ta làm sạch da của chúng ta thì cũng có một tầm quan trọng không kém so với chúng ta dùng các sản phẩm mỹ phẩm để làm cải thiện làn da. And we just talked about skin recognition a lot. So moving on to the anti-aging. Và sau bước làm sạch da, ta dùng sản phẩm thứ hai là sản phẩm chuyên làm sạch tiết lộ chân lông là skin refinisher, và chúng ta vừa nói rất nhiều về sản phẩm này rồi. Và bước thứ ba là bước chúng ta có thể dùng sản phẩm để chống lão hóa cho làn da của các anh chị. When we talk about the aging process, we also talked about the moisturizing. Và mỗi lần mà nói về lão hóa da, chúng ta luôn nói về một chủ đề rất quen thuộc, đó là giữ ẩm cho làn da, bổ sung độ ẩm cho làn da. Without moisturizing, it's even difficult to repair or maintain your skin healthy. Bởi vì nếu mà các anh chị không bổ sung dưỡng ẩm cho làn da thì rất là khó để chúng ta có thể là khôi phục phục hồi làn da cũng như có thể là duy trì được cái sức khỏe làn da của chúng ta. So there are a couple of products from Artistry, which is UC10 and Cream LS. So within that category, we recommend you to the UC10 and Cream LS product. Yeah. Và các anh chị biết không ạ, để liên quan đến chuyện là chống lão hóa và giữ ẩm cho làn da của chúng ta thì chúng tôi có giải pháp rất là tuyệt vời đến từ Artistry, đó chính là bộ sản phẩm Twist và Cream LS ạ. As a total solution. Và đó là tổng thể những giải pháp chúng ta có để có thể là ngăn ngừa cái hiện tượng lão hóa da. We will talk more about that in this end of presentation. We will share more about this. Và ở trong phần cuối bài thuyết trình của tôi hôm nay, chúng tôi sẽ nói nhiều hơn nữa về những sản phẩm này, và tôi sẽ nhấn mạnh một lần nữa vào những sản phẩm này ở trong phần cuối bài nói của tôi ngày hôm nay. And the people about the hot and cold, we'll take a 10-minute break. Would it be okay? Yeah. We'll take a 10-minute break and then talk more about the hot and cold device. Ok anh chị, và trước khi chúng ta vào phần thứ hai trong ngày hôm nay là chúng ta nói về thiết bị Hot and Cool, là thiết bị các anh chị đang vô cùng yêu thích và chờ đợi trong ngày hôm nay, thì chúng ta sẽ nghỉ giải lao trong vòng là 5 phút và anh chị cho diễn tả một tràng tay thật lớn được không ạ?